Hello mọi người, mọi người có khỏe không? Hôm nay Ngân rất vui khi cuối cùng thì mình cũng đã có thời gian để ngồi xuống đây và tâm sự với các bạn thêm về Accutane. Thì video đầu tiên của Ngân á, Ngân sẽ để trên đây nếu mà bạn nào chưa xem ha. Thì Ngân có chia sẻ về quá trình mình trị mụn bằng Accutane và những hình ảnh mà mình chụp được ở thời điểm đó. Thì video đó Ngân làm rất là ngắn gọn và chỉ nói một số tác dụng phụ mà mình gặp phải thôi, và Ngân nghĩ là nó chưa có chi tiết lắm, cho nên video lần này thì Ngân sẽ chia sẻ nhiều hơn cho các bạn về những gì mà mình biết được về Accutane, cũng như là những tác dụng phụ mà Ngân nghĩ là rất là quan trọng và mọi người đều nên biết trước khi quyết định là uống thuốc. Đầu tiên thì Ngân xin được đính chính là những thông tin mà mình đưa ra hôm nay chỉ có tính chất tham khảo, và nếu như các bạn muốn biết thêm chính xác chi tiết thì nên hỏi bác sĩ da liễu của mình ha, và tham khảo thêm với bác sĩ da liễu. Accutane hay có tên gọi khác là isotretinoin hoặc là Roaccutane thì Ngân không biết là ở Việt Nam cái tên gọi là gì, thì các bạn có thể tìm hiểu và comment cho Ngân biết ha. Thì Accutane thực ra là một vitamin A mà nó được điều chỉnh một số chi tiết trong cái cấu trúc của vitamin A, và với một cái số lượng, một cái lượng rất là lớn, và khi mà uống vào thì có tác dụng là trị mụn. Vitamin A được tìm thấy trong nhiều loại rau củ quả như cà rốt, cá tuna, khoai lang, ớt chuông, rau salad. Vitamin A thực ra nếu như mà bạn dùng với một liều lượng lớn thì sẽ có nguy cơ gây độc, gây chết người rất là cao nha các bạn. Điển hình là trong cái gan của gấu Bắc Cực thì có nồng độ vitamin A rất là cao, nếu như bạn ăn phải thì sẽ bị ngộ độc và có thể tử vong. Nên là không phải là mình nghĩ là Accutane là vitamin A, vậy mình ra ngoài tiệm thuốc mình mua một đống vitamin A về mình uống là nó trị mụn, không phải đâu nha bạn. Thành ra là mình nên cẩn thận và uống thuốc phải đúng liều lượng. Accutane khi mà mình uống, trước khi Ngân không biết ở Việt Nam như thế nào, nhưng mà ở Mỹ trước khi mà Ngân uống thuốc thì đã phải qua cả một quá trình dùng những cái loại thuốc khác mà không có tác dụng, thì mình mới cuối cùng mình mới được uống Accutane. Thì đầu tiên là mình phải dùng kem sức nè, rồi mình dùng thuốc kháng sinh, rồi nói chung là rất là nhiều loại thuốc khác nhau. Mình phải gặp bác sĩ da liễu và có hồ sơ đàng hoàng luôn, có nghĩa là mình đã sử dụng những cái loại thuốc đó và trong khoảng thời gian bao lâu mà không có tác dụng, thì cuối cùng mình mới được phép uống Accutane nha các bạn. Tại vì cái thuốc này đó nó trị mụn rất là hay, nhưng mà cái tác dụng phụ thì cũng rất là nguy hiểm, cho nên là ở bên Mỹ này người ta kiểm soát rất là gắt gao. Trước khi uống Accutane 1 tháng thì Ngân đã gặp bác sĩ da liễu và mình phải ký vào cam kết trong một cái chương trình Accutane. Thì cái chương trình uống thuốc Accutane là được nhà nước giám sát nha các bạn, tại vì nó rất là, thuốc này nó rất là nguy hiểm, thành ra là nhà nước giám sát rất là nghiêm khắc á. Đó là chương trình iPledge Program. Thì mỗi tháng trước khi mà mình được lấy thuốc, mình phải đăng ký vào trong cái chương trình này và trả lời những câu hỏi mà họ đưa ra. Mình phải đậu trên 80% thì mới được phép nhận thuốc về uống tiếp. Mình phải thử máu mỗi tháng
và cũng như là thử thai mỗi tháng cho chắc chắn là mình không có thai thì mình mới được phép uống tiếp. Thì trong thời gian uống thuốc mình phải bắt buộc là uống thuốc ngừa thai cũng như là sử dụng bao cao su nếu như mà có quan hệ tình dục. Thì cả hai, và mình phải có cam kết với bác sĩ. Accutane rất nguy hiểm cho sự phát triển của thai nhi, đặc biệt là những bé ở trong tháng đầu của thai kỳ. Thai nhi sẽ bị những biến chứng như là tai nè, rồi đầu nhỏ nè, rồi nước đọng ở trong não, và gương mặt bị biến dạng, tim mạch cũng bị biến chứng nữa, và sau này thì sẽ bị thiểu năng. Và mỗi tháng thì mình đi thử máu, tại vì một trong những tác dụng phụ rất là nguy hiểm của Accutane đó là có hại cho gan. Thành ra là mỗi tháng mình phải đi kiểm tra máu coi là cái nồng độ gan của mình có lên hay không và có nguy hiểm hay không. Thì Ngân là bị cái tác dụng phụ này. Cái tháng thứ 2 mà Ngân uống Accutane á, thì cái men gan của Ngân nó lên cao hơn bình thường gấp 3 lần, nhưng mà chưa tới nỗi nguy hiểm. Thành ra bác sĩ nói ok, mình vẫn có thể uống tiếp, nhưng mà mình theo dõi nó gắt gao hơn là bình thường ha. Tác dụng phụ mà Ngân thấy đa phần ai cũng bị hết đó là khô da. Vì Accutane là một vitamin A mà nó là dạng nó cũng giống như retinol gì đó các bạn. Thì khi mà mình dùng retinol, mà cái loại kem trên da đó, thì đầu tiên da mình cũng sẽ rất là khô và bong tróc. Thì khi mà mình uống cũng vậy, da rất là khô trong thời gian mà mình uống thuốc á, tháng đầu. Oh my god, cái da mặt này, da môi nó khô, nứt nẻ, da đầu á nó khô mà mình không cần phải gội đầu trong 4-5 ngày mà tóc nó vẫn không có dơ luôn á, coi như là mình không có ra tóc, không ra dầu luôn. Nhưng mà Ngân cũng hên là mình da đầu mình chỉ khô thôi, còn có nhiều bạn á, Ngân biết là bị gầu luôn á, tại vì cái da đầu nó quá khô, nó sẽ bong tróc á. Còn tác dụng phụ nữa là mệt mỏi, nhức đầu. Một trong những cái tác dụng nhức đầu là cái tác dụng phụ rất là phổ biến nha các bạn, tại vì nó trong với một số người á, thì nó có thể làm tăng cái áp suất của trong não của mình á, và cái trường hợp đó là rất là nguy hiểm. Thành ra là bác sĩ trước khi mình uống thuốc, bác sĩ sẽ lúc nào cũng hỏi mình là có những cái bệnh về nhức đầu hay là migraine. Cái tác dụng phụ nữa rất là nguy hiểm đó là depression hoặc là trầm cảm. Thì có những trường hợp đó là khi uống thuốc nó sẽ làm cho mình bị trầm cảm. Và nếu như mà bạn đã có cái history bệnh về trầm cảm hoặc là lo lắng trước đó thì không nên uống Accutane, tại vì nó có thể làm cho cái bệnh của bạn tái phát hoặc là bị nặng hơn. Chỉ phụ rất phổ biến nữa đó là mệt mỏi và đau nhức, cũng như là xương khớp đau nhức. Thì cái này là cái mà Ngân bị nè. Nó mệt dữ lắm, cái người mình cảm giác như là nặng cả 100 tấn gì nữa. Nó rất là uể oải mà mình không có tập trung gì được luôn á, mình học đâu là mình quên đó. Thì nói chung là Accutane á, Ngân thấy là nó rất là tốt, trị mụn rất là tốt. Ngân chỉ uống có 3 tháng thôi. Như Ngân chia sẻ trong cái video đầu tiên á, là tại vì cái tác dụng phụ mình bị rất là nặng, mà trong lúc đó mình đang học ôn thi, thành ra là mình không thể nào uống hết như là bác sĩ chỉ định. Mình ngưng ngay lúc 3 tháng mà da của mình coi như là hết mụn luôn á. Và
hiện giờ thì mình cũng bị mụn lại lâu lâu, giống như những cái mụn nhỏ nhỏ như là gần ngày mình tới tháng hay gì đó thì nó cũng có nổi, nhưng mà nó xẹp rất là mau. Thì các bạn thấy là cái tác dụng của nó là nó mạnh tới cỡ nào ha. Uống 3 tháng thôi là đã hết rồi á. Mà cái mụn của Ngân lúc trước là rất là nặng nha các bạn. Nhưng Ngân thấy là mình rất là may mắn, tại vì Ngân thấy là Ngân biết là có những trường hợp có nhiều bạn á uống cả 6 tháng luôn, có nghĩa là cái liệu trình uống thuốc Accutane là thường là khoảng 6 tháng, 6 cho tới 8 tháng tùy theo cái độ nặng mụn của bạn. Thì thường là 6 tháng và khoảng 10 cho tới 20% các bạn sẽ bị nổi mụn lại, nhưng mà cũng không có tính nổi nặng như lúc đầu đâu, bị nổi lại thôi. Thì Ngân thì may mắn Ngân không có bị nổi nhiều lại, cho nên là mình cảm thấy là rất là mừng. Ở đây mình có một bản đồ để tóm tắt lại những tác dụng phụ mà Accutane có thể gây ra cho các bạn tham khảo. Bây giờ cái mục thứ hai á, mình muốn chia sẻ với các bạn là uống Accutane liều lượng như thế nào. Thì cái này các bạn phải tới bác sĩ da liễu để bác sĩ có thể đưa ra một cái liều lượng đúng cho cái số cân của bạn nha. Tại vì cái thuốc này là mình cần phải uống theo cái cân nặng của mình. Nhưng lúc mình uống là mình nặng 50 cân thì bác sĩ cho mình uống cái liều mà mình bắt đầu là 20mg. Có bạn nếu mà cân nặng hơn thì có thể uống 30, 40mg, mà cũng tùy theo cái tình trạng mụn lúc đó nữa. Thì cái đó là rất là tùy theo cái cơ địa của bạn nha. Còn Ngân thì Ngân uống bắt đầu là 20mg trong vòng 1 tháng. Tháng thứ hai là Ngân tăng lên 40mg. Và 40mg đối với Ngân đối với cân nặng của Ngân lúc đó thì là maximum. Còn có nhiều bạn Ngân biết là có thể uống tới cả 80mg, thì cái đó là tùy thôi. Và bởi vậy cái đó là lý do mà mình cần phải đi gặp bác sĩ da liễu nha các bạn, chứ không phải là mình tự ý mình mua thuốc là được đâu. Tại vì cái thuốc này rất là nguy hiểm, mà Ngân không biết là ở Việt Nam là có cái chương trình kiểm tra Accutane giống như ở Mỹ hay không. Tại vì Ngân không có biết rành về thuốc ở Việt Nam. Nếu mà các bạn nào biết thì please comment ở dưới cho Ngân biết ha. Thì không có nên mua thuốc tại bậy bạ uống đâu, tại vì rất là nguy hiểm. Tại thứ nhất là mình phải kiểm tra máu nè, mình biết là mình phải, nó rất là nguy hiểm, cho nên là cái kiểm tra máu là bắt buộc phải mỗi tháng đó các bạn. Rồi xong rồi phải uống thuốc ngừa thai này kia nữa. Thành ra là Ngân khuyên là các bạn không nên tự ý mua thuốc, mà phải đi tới gặp bác sĩ để mình biết được những cái liều lượng thuốc mà phù hợp với mình, cũng như là mình có thể bàn với bác sĩ, nói với bác sĩ, tìm hiểu thêm về những cái tác dụng phụ của thuốc ha. Thì đó là liều lượng của Ngân uống là từ 20 cho tới 40, và Ngân uống trong vòng 3 tháng. Rồi thời gian trong cái tuần đầu mà Ngân uống thì bác sĩ nói là mình sẽ bị sổ mụn ra đó. Thành ra là bác sĩ có cho uống kèm thêm cái prednisone, cái tiếng Việt là Ngân không biết, giống như là thuốc để cho nó giảm cái độ sưng á. Nhưng mà thì cái tuần đầu thì nó không có sưng lắm, nhưng mà bắt đầu mấy tuần sau là nó cũng sổ lên tùm lum thôi. Như các bạn coi cái video đầu á, nó sổ ghê lắm, thì Ngân cứ để cho nó sổ thôi. Tại vì nó kích thích cái quá trình tái tạo da của mình, thì nó sẽ đem hết mấy cái mụn ẩn ở dưới da, nó sẽ trồi lên ngay cùng một lúc luôn. Thay vì mấy cái mụn ẩn đó nó sẽ trồi lên ngày này qua tháng kia qua năm nọ, thì
có Accutane vô là nó sẽ đẩy hết lên, để mình chỉ bị ngay một lần thôi rồi nó sẽ xẹp hết, mà nó xẹp rất là lẹ nha các bạn. Tại vì cái Accutane là nó làm cho da mình nó tái tạo lại, mà thành ra là mụn mình có mọc nhưng mà nó lành cũng rất là lẹ, và cũng không có để lại sẹo nhiều. Những cái sẹo mà Ngân bị còn bây giờ là Ngân nghĩ là phần lớn là từ cái trước khi mình uống thuốc là mình bị mụn mà mình cứ nặng hoài á, thì nó để lại sẹo. Ngân sẽ làm để Ngân tới gần hơn màn hình cho các bạn thấy ha. Thì mình có lỗ chân lông cũng hơi to ngay đây nè, rồi phần sẹo nhiều nhất là ở trên trán đó, các bạn thấy không, và ở bên đây là bị nặng hơn nè đó, có nhiều cái sẹo lộ trong vô, kêu là boxing scars đó. Thì nhưng mà khi mà mình thí dụ như hôm nay mình trang điểm là mình ngồi xa xíu không có ai để ý, cũng không có thấy nhiều đâu. Khi mà ngồi sát vô thì mình mới thấy là có thẹo. Cho nên là Ngân nghĩ là các bạn cũng không có nên lo lắm khi mà uống thuốc. Mà thật ra là Accutane nó còn giúp cho cái sẹo của mình mau lành nữa, mà đỡ hơn hồi xưa á. Tại vì khi mà da mình cái tác dụng phụ đầu tiên mà Ngân nói với các bạn là da mình nó khô á, thì mà nó tróc á, thì một phần nó cũng tróc đi những cái bề mặt da mà trên bề mặt của mình á, thì nó cũng mờ bớt cái sẹo một phần nào ha. Các bạn nào mà đang uống thuốc mà bị những tác dụng phụ nó không đến nỗi á, như là chỉ bị khô da này kia thôi á, thì Ngân khuyên là các bạn nên theo suốt cái chu trình trị mụn. Tại vì mình phải uống, nếu mà uống hết đủ 6 cho tới 7 tháng á, thì cái khả năng mà mình bị mụn lại nó rất là thấp. Cho nên là cố gắng uống thuốc ha. Còn những bạn nào mà mình tùy thôi, như cơ địa của mình, như mình chỉ uống được có 3 tháng thôi, nhưng mà cũng rất là mừng là bây giờ mình không còn bị mụn nữa. Và Ngân cũng khuyên các bạn là Accutane á, là cái lựa chọn cuối cùng. Nếu như mà mình coi như là mình không còn cách nào để mình trị mụn nữa hết á, mụn mình không có trị được bằng thuốc hay bằng thuốc uống hay là kem thoa gì nữa hết á, thì nên nghĩ tới Accutane. Mà những cái mụn mà li ti nhỏ nhỏ, Ngân thấy có nhiều bạn chụp hình để lên rồi mụn mình thấy ghê quá, mà thực ra chỉ có mấy mụn thôi á. Không có nên là risk cái sức khỏe của mình, giống như là Ngân thấy là nó quá nguy hiểm á, cho những cái mụn nhỏ nhỏ thì không có nên uống thuốc này ha. Thuốc này là chỉ dành cho những người bị mụn rất nặng thôi. Ok. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video. Ngân hy vọng là những chia sẻ của mình có thể giúp được các bạn một phần nào trong quá trình tìm hiểu về Accutane, cũng như là tìm ra phương pháp trị mụn tốt nhất cho mình nha. Ngân chúc cho các bạn sớm có được một làn da thật là đẹp và sạch mụn. Ngân sẽ làm thêm nhiều video nữa để chia sẻ với các bạn về cách mình skincare trong lúc bị mụn, cũng như là xài Accutane và ở thời điểm hiện tại. Thì các bạn nhớ đón xem nha. Hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau. Bye bye.